Vậy là mình đã ở Anh Quốc được 1 năm. Nào bay đi, bay khỏe vào. Đánh bay ra đi bay đi. Đánh mạnh vào, đánh kia ra kia bay đi. Rồi. Có đi nhá, Bình An may mắn. Chào đồng bào, mình là Sơn và trong video này mình sẽ chia sẻ trải nghiệm của mình sau 1 năm du học tại Anh Quốc. Ok, điều đầu tiên mà chúng ta nói đến về nước Anh có lẽ là điều đặc biệt nhất mà mọi người ai cũng phải nói, đấy là thời tiết. Trong 1 năm thì mình đã được trải qua các kiểu thời tiết của Anh Quốc, cũng có lúc nóng, cũng có lúc lạnh. Nhưng mà có một điểm hay ở Anh Quốc đấy là sẽ không bao giờ nóng quá. Nhiệt độ cao nhất mà chúng ta có thể chạm được chắc chưa? Ít nhất là khu ở của mình cao nhất là, mình nhớ không nhầm thì là có một ngày lên đến 24 độ. Các bạn không nghe nhầm đâu, 24 độ. Đấy là đỉnh điểm nhiệt độ ở đây rồi. Và với một người không ưa nóng như mình, thân nhiệt của mình rất là cao, vì vậy mình thích trời lạnh hơn. Với một người không ưa nóng như mình thì ở đây có lẽ là thiên đường. Mình không rõ ở các thành phố lớn như thế nào, nhưng mà khu mình Huddersfield là một nơi mà toàn đồi, núi, rừng cây chập trùng, nhiệt độ không cao, mật độ xe không cao, mật độ dân cũng rất là thưa, dễ chịu. Tuy nhiên ở chiều ngược lại nhá, cái lạnh, người ta chưa bao giờ than vãn thời tiết UK về cái nóng cả. Người ta chỉ than vãn về lạnh, rất lạnh, cực kỳ lạnh. Và điểm tồi tệ hơn nữa các bạn biết là gì không? Mưa bất chợt, mưa thường xuyên, mưa rả rích. Không mưa quá to nhưng mà nó cứ rả rích liên miên ấy mọi người. Và nó đến rất bất chợt nha. Tiếp đến nữa là mưa cộng gió. Gió rất to. Nếu bạn dùng ô để che mưa thì ok, nhưng bạn không thể dùng mưa để che ô. Nhưng mà bạn không thể dùng ô để chắn gió được, đặc biệt là gió mạnh, cạch, mất một cái ô như chơi nhé. Bây giờ là 8 giờ sáng nha mọi người. 8 giờ sáng mình sẽ dẫn mọi người ra ngoài trời để xem là ở đây 8 giờ sáng mùa đông thì nó vẫn còn tối tăm mù mịt như thế nào nha. Đây nha mọi người, 8 giờ sáng mùa đông ở UK, lại còn mưa nữa, lại còn gió nữa. Mình đã phải chấp nhận đẩy ISO của máy lên cao để hỗ trợ ánh sáng thì nó mới đỡ tối tăm mù mịt hơn một chút. Và đây là đang đứng dưới mưa, cầu mong là nó không ngấm vào máy, không thì toi cái máy của tôi mất. Đây, thường xuyên có gió, mưa, thời tiết rất là không dễ chịu để đi ra ngoài. Và không chỉ lạnh đâu mọi người, nó còn âm u ấy. Kiểu mọi người nhìn này, cái màu này không phải là mình edit màu đâu nhé, màu này là hoàn toàn là màu nguyên gốc đấy. Tức là 1 năm chỉ có khoảng vài tháng, khoảng 3-4 tháng gì đấy là chúng ta sẽ có mặt trời thực sự sáng, và sáng từ sớm nhá. Bình thường những ngày mùa đông này nó chỉ sáng từ 9 giờ, khoảng 9 giờ sáng mặt trời mới sáng rõ đấy mọi người. Và sao ở đây người ta bắt đầu từ sớm muộn. Có một niềm an ủi nho nhỏ đấy là thi thoảng khi quá lạnh thì trời sẽ có tuyết. Nhưng mà an ủi hay không cũng còn phải tùy trường hợp ý. Nếu mà bạn rảnh, bạn đi chơi thì tuyết giúp bạn có những bức ảnh đẹp, rất là chill, và bạn tưởng tượng tất cả mọi thứ đều phủ một lớp trắng xóa, trắng tinh ấy, rất là đẹp. Nhưng mà nếu bạn phải đi làm, bạn phải đi học thì đường trở nên rất là trơn trượt và bẩn, dễ ngã. Sau 1 năm sống ở đây thì mình nhận ra có một thứ còn lạnh hơn cả thời tiết của Anh Quốc. Đấy chính là ẩm thực của người Anh. Đầu tiên phải kể đến những món ăn truyền thống không dành cho người sành ăn. Món đầu tiên, fish and chips, tức là cá và khoai tây chiên. Thực ra thì món này cũng không đến nỗi tệ. Mình đã đến một nơi cạnh bờ biển, đấy là bờ biển Scarborough. Ăn thử, bên ngoài giòn, bên trong mềm, thịt vẫn còn mọng, hương vị cũng thơm. Nhưng mà đấy là ăn 1-2 miếng thôi mọi người. Nếu ăn như kiểu người Anh, cả bữa ăn chỉ có 2 món chiên rán đầy dầu mỡ, ngắn đến tận cổ họng luôn. Và thế mà người Anh vẫn gọi đây là quốc hồn quốc túy. Món số 2 đấy là full English breakfast, tức là một bữa ăn sáng no đủ kiểu Anh. Nó sẽ bao gồm có cà chua nướng, đậu sốt cà chua, xúc xích rán và trứng ốp la, có thêm nấm nướng nữa. Trong cả một cái đĩa như vậy thì có thể thấy trứng ốp la là một món khá dễ ăn. Xúc xích ở Anh thì rất là mặn. Nấm nướng thì có kiểu dai dai, giòn giòn, hoặc có chỗ thì mình thấy họ làm vẫn còn mọng nước, ăn cũng lạ lạ. Còn cà chua nướng thì đơn giản là quả cà chua nướng. Hết. Còn đậu sốt cà chua thì từ nhỏ đến lớn mình vẫn ăn loại đậu sốt cà chua như thế này. Còn đậu sốt cà chua mà nguyên hạt thì nó cũng là một trải nghiệm mới lạ, nhưng mà với mình không phải là một món mà mình ưa thích lắm. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với những đồ ăn được đánh giá là ngon ở đất nước Anh nhưng
không phải đồ ăn của người Anh. Đầu tiên phải kể đến là Chicken Tikka Masala. Đây được xem là một món national dish, tức là một món ăn quốc gia, một món ăn có thể nói là đại diện cho đất nước. Nó rất phổ biến, nhưng đây không phải là đồ xuất phát và có nguồn gốc từ Anh Quốc, mà nó là đồ lai giữa Anh và Ấn. Có thể thấy là người Anh cũng biết chán đồ ăn của Anh. Ngoài ra thì bây giờ có rất nhiều đồ ăn đến từ các quốc gia khác đã làm phong phú thực đơn của Anh Quốc hơn. Ví dụ như là kebab thổ, cà ri Ấn, pizza Ý hay là phở Việt. Một số người thì thường phản biện là đồ ăn ở Anh thường bị chê. Thực ra không phải là vì nó tệ, mà là bởi vì người Anh có thói quen ăn uống không phụ thuộc vào gia vị. Họ thích cái vị truyền thống, cái vị nguyên bản của nguyên liệu hơn. Thế thì tốt quá, mình hoàn toàn ủng hộ cái việc cắt giảm bớt gia vị và việc phụ thuộc nhiều vào gia vị. Nó sẽ làm cho bữa ăn của mình lành mạnh hơn, healthy hơn, tốt cho sức khỏe hơn. Nhưng mà khoan, người Anh rất mê đồ ăn nhanh, đồ ăn đóng hộp, đồ ăn tiện lợi, các bữa ăn chuẩn bị sẵn mà chỉ cần quay lò vi sóng lên và bắt đầu ăn được luôn ý. Nhưng cái đấy không nhiều gia vị ư? Một bài báo chỉ ra rằng ultra processed foods chiếm 56,8% lượng calo hàng ngày của người Anh. Tức là họ tiêu thụ năng lượng đa phần là đến từ các loại thực phẩm siêu chế biến, tức là những loại thực phẩm rất là nhiều phụ gia, chất bảo quản và các loại hóa chất khác ảnh hưởng xấu đến cơ thể. Đây được đánh giá là tỷ lệ cao hàng đầu ở trên thế giới, mà thậm chí đối với thanh thiếu niên và trẻ em thì cái lượng tiêu thụ và cái tỷ lệ này còn cao hơn nữa. Cụ thể là đối với trẻ em thì 74,9% vượt quá giới hạn khuyến cáo về đường tự do. Thanh thiếu niên tiêu thụ khoảng 2/3 lượng calo hàng ngày từ ultra processed foods. Một bài báo khác thì khẳng định là Anh là thị trường ready meals, tức là các bữa ăn đã sẵn sàng và đóng hộp lớn thứ 5 thế giới và có mức tăng trưởng ổn định. Khảo sát thì cho thấy là gần 2/3 dân số Anh có thói quen chọn thức ăn tiện lợi để tiết kiệm thời gian. Và bạn xem những ready to eat meal này xem, đẫy đà gia vị luôn nha. Mình thì luôn tự tìm cách tìm nguyên liệu để nấu ăn tại nhà, cố gắng chế biến các bữa ăn xuất phát từ các nguyên liệu tươi nhất có thể. Điều thứ 3 và cũng là điều cuối cùng mà mình muốn nhắc đến trong video này, đấy là văn hóa giao tiếp của người Anh. Đầu tiên thì mình phải công nhận là người Anh vô cùng lịch sự. Họ luôn luôn xin lỗi và cảm ơn, sorry, please, thank you trong mọi trường hợp ấy. Có một từ đặc biệt xuất hiện nhiều trong văn phong của người Anh, đấy là cheers. Thường thì mọi người đều đã được học và đều đã biết cheers là một từ được dùng trên bàn nhậu để cụng ly, tức là nó bằng với từ dô trong tiếng Việt của mình á, nhưng mà đây chỉ là nghĩa cổ từ thế kỷ 18. Còn trong văn hóa giao tiếp hiện đại thì mọi người thường dùng từ cheers với nghĩa là cảm ơn một cách rất là nhẹ nhàng, thân thiện, trìu mến, nhưng mà không quá thân ý, nó không quá trang trọng, nó không như thank you. Ví dụ như đi vào và bạn giữ cửa cho người ta sẽ đi vào và say cheers mate, tức là cảm ơn một cách rất là nhẹ nhàng, thân thiện nhưng mà không quá thân thiết. Hay là khi ở trong quán cà phê, bạn nhận cà phê từ nhân viên, bạn sẽ nói cheers, tức là cảm ơn nhưng mà không quá là trang trọng, không quá là nặng nề. Một cách dùng khác của từ cheers là người ta thường dùng để tạm biệt một cách ngắn gọn. Ví dụ kết thúc cuộc trò chuyện, bạn sẽ nói alright, cheers mate, see you later. Ok, được rồi, cảm ơn nhé, hẹn gặp lại sau. Tức là trong văn hóa của người Anh thì từ cheers là một từ đại diện cho sự thân thiện nhưng mà vẫn giữ khoảng cách cá nhân. Có thể nói là họ là những người rất là tiết chế và rạch ròi trong việc kiểm soát cảm xúc. Người Anh thân thiện kiểu formal friendly ấy, tức là họ có thể chào, có thể cười, có thể nói chuyện phiếm với bạn, với cả những người mà họ chưa từng quen, chưa từng gặp, một cách rất là vui vẻ, thoải mái. Nhưng mà họ không thân nhanh nhé. Small talk thậm chí còn là một văn hóa trong giao tiếp của họ. Nếu bạn đứng cạnh họ mà không có nói chuyện phiếm cùng nhau, không có bông đùa, vui vẻ, cười cợt, thì đối với họ đấy là hơi thiếu lịch sự nhé. Tuy nhiên có một vấn đề, đấy là mặt trái của lịch sự là sự vòng vo. Ví dụ trong môi trường làm việc hay học tập, nếu như đồng nghiệp hay thầy cô nói rằng là not bad thì cũng đừng vội vui nhá. Như thế không phải là người ta khen đâu, mà chỉ là ở cái mức cũng được, chấp nhận, chứ không phải là tốt. Trong một cuộc họp, người ta nói interesting, không có nghĩa là quan điểm của bạn hấp dẫn hay là thú vị lắm, mà chỉ đơn giản là họ không quan tâm. Họ có thể biết, có thể thấy nó không hay gì đấy, nhưng mà họ không muốn tranh luận với bạn. Thế mới thấy được là các thầy cô ở Việt Nam tâm huyết như thế nào khi mà suốt ngày cứ ra giả nói học sinh. Ngay cả khi học sinh được điểm 8, điểm 9 rồi, vẫn bắt học sinh phải thường xuyên học và cải thiện điểm hơn nữa. Chúng ta có thể thấy là như các giáo viên ở bên này, họ có thể interesting point và thế là được rồi. Mặc kệ, tại sao lại phải phí thêm công sức, tại sao lại phí thêm thời gian, tại sao lại phải có thể đối mặt với việc học sinh không thích mình, trong khi học sinh không chủ động yêu cầu mình cải thiện họ. Nếu như bạn thực sự muốn cải thiện bài làm của mình thì bạn phải chủ động và hết sức chủ động hỏi. Thậm chí nhé, chúng ta đã có được một cuộc họp với giáo viên, chúng ta đã được nghe họ nhận xét. Họ có thể nói là brilliant, perfect, excellent. Nhưng bạn biết không, thực ra bài của bạn ấy
đến lúc mà nhận điểm nếu bạn không hỏi gì thêm ấy, nó chỉ ở mức điểm nhỡ bình thường khá khá thôi. Tức là nó ở mức chấp nhận được chứ không phải thực sự tốt. Thế nên nếu bạn muốn cải thiện điểm hơn nữa thì bạn sẽ phải lao vào hỏi thầy cô ơi đừng ngại nhé, nếu mà muốn chia sẻ thêm và làm như thế nào để em có thể đạt được điểm cao hơn nữa, làm thế nào để em có thể cải thiện bài của mình hơn nữa. Phải hỏi nhiều lên thì lúc đấy họ sẽ thấy mình thật sự chân thành muốn biết và họ mới bắt đầu trả lời. Nếu các người thành tâm muốn biết thì chúng tôi sẵn lòng trả lời để đề phòng thế giới bị phá hoại, để bảo vệ hòa bình cho trái đất. Trên đây là một số trải nghiệm của mình sau hơn 1 năm sống tại Anh Quốc. Và nếu thấy hay các bạn hãy like, subscribe để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé. Bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại. Mình đi chơi Halloween đây. Ôi giời ơi,